có một thông tin rất là vui, đó là tài khoản ChatGPT Plus đã có thể dùng được tính năng Deep Research ha, và cả những cái tài khoản trả phí khác của ChatGPT nữa. Từ ngày 25 tháng 2 năm 2025 này, đó là OpenAI đã cho phép tất cả tài khoản trả phí được sử dụng tính năng Deep Research, tính năng nghiên cứu sâu ha. Trước đây thì tính năng này chỉ có trên cái tài khoản là ChatGPT Pro 200 đô một tháng thôi. Bây giờ với cái tài khoản ChatGPT Plus 20 đô một tháng, bạn đã có thể sử dụng tính năng này. Và những cái tài khoản này nè, Plus Team Enterprise Edu nè, thì sẽ được 10 lượt sử dụng Deep Research mỗi tháng. Còn tài khoản Pro, tài khoản 200 đô á, thì được sử dụng 120 lượt Deep Research mỗi tháng. Cách đây mấy bữa mình có một cái video mình demo cái Deep Research, mình so sánh cái tính năng này với của ChatGPT với lại những con AI khác, ví dụ như là DeepSeek nè, rồi Gemini nè, rồi Grok nè. Đó, các bạn có thể coi video đó ha. Còn trong video lần này mình sẽ demo lại cái tính năng Deep Research trên con ChatGPT tài khoản Plus. Ok. Rồi, đây là cái tài khoản ChatGPT Plus của mình nha. Đây, nghiên cứu sâu rồi các bạn ha. Đó, cái này mình dùng tiếng Việt thì nó để chữ nghiên cứu sâu, còn bản tiếng Anh á thì sẽ chữ là Deep Research. Rồi, ở đây mình chọn model nào cũng được nha. Mình chọn cái O3 mini đi. Ok, bật cái nghiên cứu sâu lên. Rồi, để coi là chọn chủ đề gì ha. Rồi, thì mình sẽ nghiên cứu về chủ đề là AI liệu có cướp lấy công việc của con người. Ok, bấm. Bây giờ nó sẽ bắt đầu nghiên cứu nha. Thì cái công việc nghiên cứu này á, nó sẽ tốn khoảng từ 5 đến 10 phút. Đây, nó hỏi mình nè, tập trung vào lĩnh vực cụ thể nào không? Công nghệ, sản xuất, dịch vụ, tài chính, sáng tạo nội dung. Rồi, tất cả các ngành nghề kể trên. Ok, tức là nó sẽ hỏi mình lại để mình xác minh ha. Rồi, ok nè, nó đang nghiên cứu nè các bạn. Đó, đợi thôi. Rồi, đây, nó đang tìm những cái nguồn này đây. Tác động của ngành AI, tác động của AI đến các công việc trong các ngành nghề. Ok. Rồi, sau hơn 15 phút, gần 20 phút ha, thì con ChatGPT nó đã tham khảo qua hơn 30 nguồn dữ liệu. Đây nè. Đó. Nó phân tích, nó đọc, nó phân tích, nó liên kết những thứ liên quan về cái chủ đề mình yêu cầu nó nghiên cứu này ha. Đó, về với các lĩnh vực này nữa. Đó, nó làm gì nè, đó thấy không? Nó đọc, nó phân tích, nó liên kết, rồi nó critical thinking đủ thứ để mà ra được cái báo cáo cho các bạn này. Báo cáo rất là dài luôn nè, mình cầm mình kéo là cũng mỏi tay luôn nè. Đó, thấy không? Thay vì để mà bạn có thể tự làm cái này á, nhiều khi bạn mất cả vài ngày ha. Nếu mà có AI bình thường hỗ trợ có thể bạn mất một ngày á. Còn với cái tính năng nghiên cứu sâu Deep Research này nè, nó mất của bạn mười mấy phút. Đó, và nó ra một cái bài phân tích cực kỳ chi tiết luôn ha. Đó, bây giờ mình sẽ đọc lướt qua những cái nội dung nó phân tích coi. Nội dung của cái bài này nè, mình sẽ để dưới phần mô tả cho các bạn coi ha. Tác động của AI tới công việc các ngành nghề trong lĩnh vực công nghệ thông tin. Đó, nó có cái gì nè. Sớm hay muộn 80% mã nguồn sẽ được viết bởi Copilot. Copilot là một cái AI của Microsoft đó, ha. Trong an ninh mạng thì sau đó AI sử dụng phát hiện các mối xâm nhập và mối đe dọa một cách nhanh chóng. Cái này hồi sáng mình với bạn mình vừa mới đề cập, vừa mới thảo luận về cái vấn đề này ha. Rồi, theo báo cáo của Linked, chuyên gia AI là một công việc mới nổi với tốc độ tăng trưởng 74% mỗi năm. Đây, tóm lại, trong lĩnh vực AI, trong lĩnh vực công nghệ thông tin thì AI chủ yếu hỗ trợ con người làm việc hiệu quả hơn thay vì thay thế hoàn toàn. Đó là những cái nó phân tích ha. Thì bạn cần phải đọc chi tiết, bạn sẽ nắm được cái đại ý đúng. AI trong ngành sản xuất. Đó, rồi. Hồi nãy mình đọc cái bên này nè, nó có một cái đoạn là nó phân tích cái việc mà này, robot ở Amazon Warehouse này nha. Đó, tức là ở những cái kho của Amazon á, là họ đã dùng robot để mà sắp xếp
đồ trong đó ha, tự động hóa gần như 100%, nghe nói là vậy đó. Rồi AI trong ngành sản xuất, rồi AI trong ngành dịch vụ đó, những số liệu nè, ví dụ như là công ty nghiên cứu Gartner báo cáo rằng đến năm 2020 có thể 85% tương tác dịch vụ khách hàng sẽ do AI đảm nhiệm đó. Mình cũng có tích hợp một con AI và cái website chân đất của mình ha, để mà chăm sóc khách hàng luôn các bạn đó, rất là thông minh luôn. Bạn nào có thể thử vào cái trang chân đất.net của mình, các bạn có thể thử con AI chăm sóc khách hàng đó. Đó, đây là trong cái việc mình tự động hóa này nọ rất là hay luôn, chăm sóc khách hàng. Rồi AI trong lĩnh vực tài chính đó, này mình sẽ đọc lướt qua thôi ha. Rồi những cái bài báo cáo này các bạn có thể coi, mình sẽ để kết quả dưới cái phần mô tả cho bạn coi luôn. Rồi trong ngành giáo dục như thế nào nữa đó, những cái nào nó quan trọng nó sẽ in đậm cho các bạn. Rồi coi. Giáo dục thì mình nghĩ là nó tác động nhiều á. Với AI á, bạn có thể rất là dễ dàng để mà bạn học một cái kỹ năng, một cái kiến thức, một cái lĩnh vực mới luôn. Mình nghĩ là mình theo cá nhân mình thấy là AI nó dạy mình còn dễ hiểu hơn phần lớn các giáo viên hiện nay, theo mình thấy là như vậy trừ những người mà những người thầy cô mà đặc biệt xuất sắc đi đó, có lâu năm kinh nghiệm đi chứ AI khả năng cao nó thay thế. AI nó phân tích nè, tuy AI chưa thể thay thế người trên bục giảng nhưng mà nó đang làm thay đổi cách thức dạy và học. Rồi nói chung cái bài này nó làm rất là nhiều cái hay, những cái góc nhìn rất là thú vị nha. Nó tổng hợp lại từ rất là nhiều cái bài liên quan về cái chủ đề này. Ai trong lĩnh vực sáng tạo thì mình đã có dùng những con generative AI để mà vẽ hình, ví dụ như là DALL-E, rồi Midjourney cực kỳ đẹp luôn, đang là AI mà vẽ sáng tạo ảnh số 1 hiện nay. Rồi Stable Diffusion, có một người nghệ sĩ á, họ dùng cái tranh AI họ đoạt giải luôn các bạn đó. Rồi AI sáng tạo âm nhạc, sáng tạo video đó, thấy không? Những công việc có nguy cơ bị AI thay thế cao nhất, đây cái này hấp dẫn này. Nhân viên nhập liệu hỗ trợ hành chính, chính xác. Công nhân sản xuất lắp ráp và vận hành máy móc, chính xác. Nhân viên bán lẻ và thu ngân, chính xác luôn. Nhân viên chăm sóc khách hàng cơ bản, nhân viên tổng đài, nó là cơ bản nha. Rồi nhân viên kế toán, kiểm toán sơ cấp đó. Thì những cái công việc mà basic công việc không có đòi hỏi kỹ thuật quá cao á, thì AI nó xử lý được các bạn Tài xế và lái xe nghĩa là sao? Thì bây giờ ở bên Mỹ, bên những quốc gia châu Âu, những quốc gia phát triển á, thì có hệ thống lái xe tự động đó. Thì các bạn search là hệ thống lái xe tự động, bạn sẽ thấy là xe giờ nó tự động lái rất là hiện đại Một số lĩnh vực pháp lý và văn phòng, trợ lý ảo pháp lý đó. Rồi đây, danh sách trên cho thấy điểm chung là các công việc mang tính chất quy trình có thể dự đoán là đối tượng chính của việc tự động hóa đó. Rồi những ngành nghề được AI hỗ trợ thay vì thay thế, ví dụ như là giáo viên và huấn luyện viên. Cái này mình nhận xét, ở trên kia có nhận xét là hơi khác với nó Ok, bác sĩ và nhân viên y tế, nhà quản lý và lãnh đạo. Đây là những cái công việc mà AI nó sẽ hỗ trợ thay vì nó thay thế hoàn toàn Chuyên gia sáng tạo và nhà khoa học. Công việc dịch vụ đòi hỏi cảm xúc và tương tác xã hội. Bữa mình thấy có nhiều bạn là chat với lại AI, nó cũng nói chuyện rất là hay luôn các bạn nhưng mà những cái mà đòi hỏi cao hơn thì con người vẫn là mình nghĩ là vẫn ổn. Ngành nghề đòi hỏi kỹ năng thủ công tinh xảo hoặc làm việc trong môi trường phức tạp. Ok, cái này quá chính xác luôn. Rồi cơ hội nghề nghiệp mới do AI tạo ra đó, thì ví dụ như là AI nó sẽ cướp mất một số công việc, nhưng mà thay vào đó nhưng mà đổi lại thì nó cũng sẽ tạo ra những công việc mới đó. Thì chúng ta trong cái công nghệ, cái thời đại này cần phải thích ứng với những thay đổi đó chứ không là sẽ bị đào thải. Rồi cơ hội nghề nghiệp
đó, chuyên gia phát triển AI và khoa học dữ liệu, rồi kỹ sư dữ liệu, kỹ thuật viên robot, rồi chuyên gia phân tích AI trong lĩnh vực chuyên môn, nhà thiết kế trải nghiệm AI và chuyên gia đạo đức AI rồi kỹ sư dạy và gỡ lỗi AI, chuyên gia vận hành và bảo mật AI, rồi những công việc trong nền kinh tế sáng tạo mở rộng nhờ AI đó, rồi dữ liệu nghiên cứu và dự báo về sự thay đổi của thị trường lao động. Đây là những cái dự báo ha, mình lướt qua thôi. Đó là tức là bạn cần phải chuẩn bị những cái gì, những kỹ năng gì đó để mà phải trau dồi bản thân để mà có thể phù hợp đó. Rồi kết luận nè, thay thế tự động hóa, hỗ trợ và tạo giá trị gia tăng, công việc mới xuất hiện, thay đổi về kỹ năng và đào tạo đó, tức là con cháu chúng ta sau này và kể cả chúng ta nữa cũng phải thay đổi cái cách mà tiếp cận, cái cách mà học ha, để mà có thể phù hợp được với thời đại cái thời đại mà AI nó thay đổi chóng mặt luôn các bạn. Đó, đây là tài liệu tham khảo. Rồi, một cái bài cực kỳ chi tiết luôn, thấy không? Đó là cái tính năng mình vừa mới demo, cái tính năng nghiên cứu sâu Deep Research trên ChatGPT. Những tài khoản trả phí từ cái ChatGPT Plus ha là đã có thể sử dụng được rồi. Đó, thì bạn có gì thắc mắc á, thì để lại comment bên dưới ha. Và nếu mà thấy nội dung này hay, cho mình một like và subscribe ủng hộ chân Đức Channel. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video nha. Bye bye and good luck.